Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Little Boy Blue là một bộ phim năm 1997 của Mỹ do Antonio Tipati đạo diễn. Bộ phim kể về một cựu chiến binh trong chiến tranh Việt Nam bị mất thăng bằng trong cuộc sống, đã trút những sự giận dữ và bực dọc của mình lên vợ và con trai, những người phải chịu đựng vết thương chiến tranh của anh ta và đang phải trả giá bằng những gì anh ta đã trải qua. Little Boy Blue xoay quanh câu chuyện của gia đình West sống trong một khu rừng phía sau Texas, với người cha Ray West do John Sepp thủ vai, là một cựu chiến binh Việt Nam và là một người cha độc đoán và bạo lực đối với Jimmy, cậu con trai 19 tuổi của ông, người bị đóng vào một nhà kho bên ngoài ngôi nhà của gia đình nhưng rất cưng chiều hai em trai của mình. Người mẹ Kate do Natasha Kimji thủ vai, người dành phần lớn thời gian để cố gắng kiềm chế những cơn giận dữ bùng nổ của Ray. Ray và Kate dường như là một cặp vợ chồng bình thường như những cái gia đình khác. Họ điều hành quán bar và nuôi dạy các con của họ. Nhưng khi họ đi làm về, Ray trở nên bạo lực và lạm dụng. Trước sự đe dọa của anh ta, Kate và Jimmy bị buộc phải quan hệ tình dục với nhau trong ô tô trong khi anh ta đứng xem. Ray thậm chí còn gọi Jimmy là Little Boy Blue và hét lên rằng anh ấy biết Jimmy thích nó. Trong một cuộc trò chuyện của Jimmy với bạn gái mình, Tracy Connor, anh ta đã được người bạn gái giàu có của mình cho một cơ hội để thoát thân khi cô đề nghị anh cùng tham gia một suất học bổng toàn phần cho đại học. Nhưng anh ta đã từ chối. Anh ta giải thích rằng nếu anh ta không có ở đó, Ray sẽ trút tất cả cơn thịnh nộ của ông ta lên những đứa em nhỏ của mình, điều mà anh ta không thể chịu đựng được. Tracy có thể hiểu điều đó, nhưng cô ấy không thể từ bỏ tương lai của chính mình. Vì vậy cuối cùng họ chia tay. Một đêm nọ, Kate lén trốn ra ngoài nhà kho để thăm Jimmy trong khi Ray đang ngủ. Jimmy đề nghị cô đưa những đứa trẻ bỏ trốn khỏi Ray, nhưng cô từ chối vì lo sợ. Ray vào nhà kho và khi nhìn thấy Kate trong vòng tay của Jimmy, anh ta nảy sinh một trận náo loạn, trong khi Kate cố gắng làm cho anh ta bình tĩnh lại. Xem đến đây các bạn sẽ thấy rằng đây thực sự là một gia đình rối loạn chức năng và loạn luân. Người cha ép vợ và con trai quan hệ với nhau trước mặt mình và tỏ ra hứng thú với sự loạn luân đó. Nhưng anh ta lại tỏ ra ghen tị và tức giận khi họ lén lút sau lưng anh ta. Rõ ràng, Ray đang có vấn đề rất nghiêm trọng về tâm lý. Tuy nhiên, những diễn biến tiếp theo của bộ phim sẽ lý giải những lý do về tính cách của anh ta và hé lộ những bí mật đen tối của bộ phim. Có một phân cảnh cho thấy Jimmy đã lén nhìn thấy Ray thay đồ và phát hiện ra rằng thực ra trong chiến tranh, Ray đã bị thương ở háng và từ đó trở thành một người khiếm khuyết và không còn chức năng của một người đàn ông. Có lẽ đó chính là nguyên nhân làm cho anh ta trở nên cộc cằn, nóng tính và độc đoán. Anh ta đã phải chịu đựng nhiều khó khăn trong chiến tranh và giờ lại đang đối mặt với sự mỉa mai của cuộc sống. Anh ta có một người vợ xinh đẹp và tuyệt đối phục tùng, nhưng lại không thể hoàn thành nghĩa vụ của một người chồng đối với cô ấy. Nhưng nếu như vậy thì làm sao Jimmy và hai người em trai của anh ta lại được sinh ra? Câu chuyện bắt đầu từ 19 năm trước, khi Ray đang trở về và xin đi nhờ xe một cặp vợ chồng trẻ. Trong quá trình di chuyển, Ray đã bắn chết người chồng và tước đoạt đứa bé từ tay người vợ Doris Knight sau khi trói cô vào một gốc cây, và giờ đây Doris đã tìm đến để trả thù. Ray đã phải đền tội cho tội ác của mình, nhưng kéo theo đó là sự liên lụy của Kate khi Doris trong sự hận thù đã quyết định không tha cho cô. Như vậy có thể thấy, Jimmy chính là đứa trẻ 19 năm trước đã bị Ray bắt đi, và Doris chính là mẹ đẻ của anh ta, và hai người em trai của anh ta thực ra chính là con của anh ta và Kate khi họ bị Ray ép phải quan hệ tình dục với nhau, và chắc chắn không chỉ một lần mà nó bắt đầu từ khi Jimmy mới dậy thì. Nhiều người có thể thấy khó chịu với sự rắc rối và tính chất loạn luân của bộ phim, nhưng với tôi, Little Boy Blue là một bộ phim thú vị, với sự huyền bí và ly kỳ của cốt truyện, cùng với diễn xuất tuyệt vời của các diễn viên. John Sepp hoàn toàn phù hợp với hình ảnh một cựu quân nhân, trong khi Natasha Kimji rất thuyết phục trong vai một người vợ cam chịu, và rất khó hiểu là nhân vật Kate mà cô ấy thể hiện lại có thể chịu đựng được một người bạo lực và biến thái như Ray trong suốt nhiều năm, khi mà anh ta không thể thực hiện được nhiệm vụ của một người đàn ông đối với cô. Cô ấy xinh đẹp và hoàn toàn có thể bỏ đi, nhưng cô ấy có vẻ như là một người yếu đuối. Ryan Phillippe thực sự trẻ trung và đẹp trai. Anh cùng với Jenny Lewis xinh đẹp thực sự là một cặp đôi rất đẹp trong bộ phim. Cuối phim cũng gợi ý một sự tái hợp giữa họ. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.